Giới hạn của sự tận tâm. Nhiệm vụ quan trọng nhất của bạn chính là cách bạn phân bổ thời gian. Không có gì tồn tại mãi mãi, một số thứ chỉ đơn giản là được làm mới nhanh hơn tốc độ chúng xuống cấp. Chúng ta luôn mơ ước về mối quan hệ hoàn hảo tự nhiên, nhưng những mối quan hệ thực sự bền vững là những mối quan hệ được nuôi dưỡng lại mỗi buổi sáng. Đây chính là nghịch lý, sự mỏng manh kết hợp với sự chăm sóc hàng ngày sẽ tồn tại lâu dài hơn sức mạnh đi kèm với sự lơ là. Chiếc chảo gang được chăm chút hàng ngày sẽ bền hơn chiếc chảo chống dính mới tinh. Thực đơn viết tay được thay đổi mỗi ngày sẽ tồn tại lâu hơn thực đơn được cán plastic. Bạn chỉ có thể tối ưu hóa đến một mức độ nhất định, nhưng bạn có thể dành sự quan tâm mãi mãi. Hiệu suất có giới hạn, nhưng lòng tận tâm thì không. Sự phức tạp ngày càng tăng bởi vì thêm vào thì dễ dàng, còn loại bỏ thì đầy rủi ro. Mỗi khi gặp vấn đề, chúng ta thường thêm vào một nhân sự mới, một yêu cầu mới hay một quy trình mới. Chúng ta hiếm khi bớt đi. Tại sao vậy? Bởi vì mọi thứ đang tồn tại đều có người bảo vệ. Điều khoản trong luật thuế, bước trong quy trình, tính năng trong sản phẩm đều có người đã đấu tranh cho chúng, và họ sẽ chiến đấu với bạn nếu bạn cố gắng loại bỏ chúng. Vì thế, chúng ta trở thành những người quản lý sự phức tạp chuyên nghiệp. Nhiều sự nghiệp được xây dựng chỉ để quản lý những khối lượng không cần thiết, nhưng đấy chính là cơ hội. Trong khi mọi người đều thêm gánh nặng vào hệ thống, việc loại bỏ những gánh nặng đó tạo ra lợi thế vượt trội. Bạn càng nhẹ nhàng, bạn càng di chuyển nhanh chóng. Loại bỏ những thứ không đáng tồn tại sẽ tạo ra giá trị lớn hơn bất kỳ sự bổ sung nào. Diễn viên Jim Carrey về việc sống không hối tiếc. Bạn có thể thất bại với những thứ bạn không đam mê, vậy tại sao không mạo hiểm với những điều bạn thực sự yêu thích? Tác giả Nassim Taleb về giá trị của kiến thức thực chiến và sự thấu hiểu chi tiết. Kiến thức chúng ta thu được qua việc thực hành, trải nghiệm thử sai, kinh nghiệm thực tế và qua dòng thời gian. Nói cách khác, qua việc tiếp xúc với thực tế, vượt trội hơn nhiều so với kiến thức có được thông qua lý thuyết suông. Đây là điều mà các tổ chức vụ lợi đã và đang rất chăm chỉ che giấu khỏi chúng ta. Lập trình viên Watt Cunningham về việc giảm thiểu chi phí của những sai lầm khi ra quyết định. Tôi không thể kể hết có bao nhiêu thời gian bị lãng phí vào việc lo lắng về những quyết định không quan trọng. Khả năng đơn giản là đưa ra quyết định và xem điều gì sẽ xảy ra mang lại sức mạnh to lớn, nhưng điều đó đồng nghĩa với việc bạn phải tạo ra một môi trường mà khi có điều gì đó đi sai, bạn có thể khắc phục được. Khi có sai sót, chi phí cho bạn hay khách hàng không quá đắt đỏ, không vô lý. Khi bạn rơi vào tình huống không thể chấp nhận sai lầm, rất khó để làm điều đúng đắn. Vì vậy, nếu bạn đang cố gắng làm điều đúng, có lẽ điều đúng thật sự là loại bỏ chi phí của việc mắc sai lầm, thay vì cố đoán xem điều gì là đúng. Trong các bài nói chuyện về ra quyết định trên khắp thế giới, tôi thường nhắc nhở mọi người rằng, khi chi phí thất bại thấp, hãy hành động nhanh chóng. Khi chi phí cao, hãy tiến từng bước thận trọng. Có 2 điểm tinh tế cần lưu ý. Thứ nhất, khái niệm chi phí rất quan trọng và luôn biến đổi. Chi phí thấp đối với một nhóm có thể là chi phí cao đối với nhóm khác. Thứ hai, và có lẽ quan trọng hơn, hầu hết các quyết định có chi phí cao đều có thể được phân tách thành nhiều quyết định nhỏ có chi phí thấp hơn. Khách mời của tôi tuần này là Barry Diller, một trong những doanh nhân thành công bậc nhất nước Mỹ. Diller là nhà sáng lập kiêm chủ tịch của IAC và được biết đến rộng rãi với vai trò lãnh đạo Paramount Pictures và Fox. Ở tuổi 83, ông đã quyết định xuất bản một cuốn sách mang đậm dấu ấn cá nhân, chia sẻ về những thành công, thất bại và những bài học quý giá ông đã đúc kết được. Với sự chân thành đáng ngạc nhiên trong cuộc trò chuyện này, ông đã bộc lộ những nguyên tắc sâu sắc đã định hình nên thành công của mình. Bạn có thể xem phiên bản tiếng Việt tại kenka.com.vn. 1. Không có công việc nào dưới tầm của bạn. 2. Đối đầu tốt hơn đồng thuận hời hợt. 3. Sự khôn ngoan thông thường thường thiếu sức hấp dẫn. 4. Đừng xem công việc hiện tại chỉ là bàn đạp. 5. Muốn có được công việc bạn khao khát, hãy làm chủ công việc bạn đang có. 6. Nếu không nhận được điều bạn muốn, hãy sẵn sàng buông bỏ. 7. Thế giới thuộc về những người không bao giờ hài lòng. Robert Woodruff. 8. Đưa ra mọi quyết định từ góc độ lạc quan, không phải bi quan. 9. Dữ liệu chỉ cho bạn biết điều gì đã xảy ra, không phải điều gì có thể hoặc sẽ xảy ra. 10. Trong hầu hết trường hợp, bạn không cần xin nhận trách nhiệm, bạn có thể chủ động nắm lấy nó.